đứa con đồ uống sữa một lúc hả? Gấu uống sữa không con? Bị no, uống sữa nãy giờ chưa xong nữa. Gấu đi chơi tiếp đi. Con Nga uống sữa làm đổ thứ quá. Gà uống sữa dùng cho mổ nè. Ui da, bị quánh gà hả? Cái chân của Tina mà. Con muốn uống sữa hả gà? Uống không nè? Dạ, con uống sữa rớt dưới đất được rồi. Chứ để đổ tháo bỏ uổng. Con vậy giỏi quá. Không uổng phí kiếp gà. Ráng chịu khổ đời này, đời sau dư ăn dư uống nha con. Còn con nữa Tina, uống sữa từ tốn thôi, đổ tháo tùm lum. Con giận người cá tây un đó nha, cứ bơm sữa mạnh tay hoài, con không làm đổ sữa sao được. Tina lại hổ nữa à, gà hổ à nha. Dạ, Tina biết lỗi rồi, xin lỗi cả nhà nha. Gấu ơi, lại uống sữa nè, con đang chơi trong nhà cô.